chào bạn. Chế độ chuyên chế của Đế quốc Trung Hoa là được xây dựng dựa trên tư tưởng của Pháp gia, và đại sư của Pháp gia là Hàn Phi. Hàn Phi có trình bày nhiều lý thuyết về tâm thuật đế vương, tức là thuật lãnh đạo. Mình hy vọng bạn đã quay video mình về Đạo Đức Kinh rồi. Tại vì nếu không hiểu biết nguyên lý về sự khác biệt giữa vô và hữu trong văn hóa Trung Hoa thì không có khả năng hiểu biết ý tưởng tinh vi của Hàn Phi. Nói đến đây có lẽ sẽ có người thắc mắc rằng Hàn Phi là Pháp gia, tại sao có liên quan đến Đạo Đức Kinh? Thưa quý vị, tại vì Đạo gia chủ trương rằng người thống trị nên quan sát một cách khách quan và tận dụng điều kiện sẵn có để giải quyết vấn đề, và Pháp gia chính là hấp thu ý tưởng này và nghiên cứu làm thế nào để chế định pháp luật có hiệu quả, cũng có dựa trên ý tưởng của vô vi, tức là không lập, để đưa ra lý thuyết về thuật lãnh đạo. Cho nên chúng ta có thể nhìn thấy Hàn Phi có đặc biệt chú thích lão tử. Trong tư tưởng của Hàn Phi, một nhà vua tốt lành nói thân rằng theo ngôn ngữ hiện đại nên là một người có nhân cách phản xã hội nhưng có lòng trách nhiệm cao quý. Hàn Phi là một người quý tộc ở nước Hàn. Hàn Phi từng có làm học sinh của Tuân Tử. Đồng học của Hàn Phi bao gồm Lý Tư. Sau đó Lý Tư trở thành tể tướng của nước Tần, hỗ trợ Tần Thủy Hoàng thống nhất thiên hạ. Cả Lý Tư và Hàn Phi đều là nhân vật tiêu biểu của Pháp gia, nhưng Lý Tư có làm quan lớn ở nước Tần, cho nên không có thời gian viết bài. Còn khi Hàn Phi ở nước Hàn không tới nhà vua trọng dụng, cho nên có nhiều thời gian nghiên cứu và viết bài. Khi đó Tần Thủy Hoàng có đọc tác phẩm của Hàn Phi và rất ngưỡng mộ trí tuệ của Hàn Phi, cho nên đặc biệt sai người yêu cầu nước Hàn đưa Hàn Phi đến nước Tần. Nhưng mà khi Tần Thủy Hoàng cảm mạo với Hàn Phi, tại vì Hàn Phi có từng nói ngọng, cho nên Tần Thủy Hoàng cảm thấy thất vọng. Sau đó chỉ giữ lại Hàn Phi ở nước Tần, nhưng không có cảm mạo nữa. Khi đó Lý Tư là tể tướng của nước Tần, ông ấy tự nhận rằng tài năng của mình là thua hơn Hàn Phi, sợ hãi Tần Thủy Hoàng trọng dụng Hàn Phi, cho nên báo cho Tần Thủy Hoàng rằng Hàn Phi là người nước Hàn, chỉ sẽ lo cho nước Hàn thôi, và nếu bây giờ không trọng dụng ông ấy, thế trong tương lai sau khi ông ấy về nước, ông ấy có tài năng rất cao, có lẽ sẽ tạo nên nguy hiểm cho nước Tần. Cho nên cuối cùng Tần Thủy Hoàng bắt Hàn Phi đi tù, và Lý Tư sai người đưa thuốc độc để cho Hàn Phi tự sát. Ngay cả sau đó Tần Thủy Hoàng có hối tiếc, muốn để Hàn Phi ra tù, nhưng đã muộn rồi, Hàn Phi đã tự sát rồi. Ok, trước khi Hàn Phi đã có thân ứng đưa ra chế độ Pháp gia một cách kỹ càng rồi, tức là chế độ特quyền, cũng có thân bất hại cân nhắc rằng quân chủ nên có quân thuật, tức là tận dụng pháp luật để quản lý các quan chức. Nhưng vẫn có một vấn đề chưa được giải quyết: nhà vua nên làm như thế nào để bắt buộc mỗi người tuân theo pháp luật? Hàn Phi có đưa ra lý thuyết về vấn đề này, nói đơn giản là tận dụng thế của thế lực. Trong tiếng Trung, chữ thế có nghĩa là thế lực, cũng có nghĩa là xu hướng và điều kiện. Theo ngôn ngữ hiện đại hay tiếng Việt hiện đại, có lẽ chúng ta có thể trực tiếp nói nó là sức mạnh. Cho nên chúng ta có thể nói rằng ý tưởng tinh vi của Hàn Phi là về biện pháp để tạo nên sức mạnh bắt buộc mỗi người tuân theo pháp luật và nghe theo quân chủ. Đầu tiên, Hàn Phi trực tiếp nêu ra một sức mạnh trên thế giới mà tất cả mỗi người đều rất khó có thể chống lại, đó là điểm yếu của nhân tính, lòng ích kỷ. Theo Hàn Phi, tất cả mối quan hệ trên thế giới này ít hay nhiều đều có sự tính toán lợi ích. Ví dụ hai vợ chồng, chồng là vì vợ xinh đẹp cho nên mới yêu thích, cho nên luôn luôn có thể nhìn thấy sau khi vợ đã sau 30 tuổi rồi thì chồng sẽ không thích nữa. Cho nên cũng có nhìn thấy nhiều vợ hy vọng chồng chết sớm, tại vì đã biết chồng không thích mình nữa, hy vọng chồng chết sớm thì mình có thể kế thừa di sản của chồng sớm hơn. Không chỉ là vậy, bố mẹ cũng không nhất định sẽ hoàn toàn yêu con. Ví dụ có nhiều phụ huynh khi đẻ ra con trai thì chúc mừng với nhau, khi đẻ ra con gái thì sẽ sát hại, đó là vì có tính toán đến tương lai. Mấy bạn chú ý, ví dụ ở trên điều là do Hàn Phi viết ra, mình chỉ là giới thiệu thôi. Cũng có một điều là Hàn Phi không có nói lòng ích kỷ là một chuyện xấu, mà là trách nhiệm rằng đó là một chuyện bình thường. Ok, ông ấy tiếp tục đưa ra ví dụ những người bán xe thì hy vọng mỗi người đều trở thành người giàu có, vì người ta giàu có rồi mới có tiền mua xe. Còn những người bán quan tài thì hy vọng có nhiều người qua đây, tại vì có thể bán quan tài nhiều hơn.
Theo Hàn Phi, chúng ta không thể nói nghề bán xe là nghề tốt bụng, cũng không thể nói nghề bán quan tài là nghề xấu. Họ chỉ là có tính toán lợi ích thôi, đó là chuyện bình thường. Lòng ích kỷ là một sứ mệnh, là một xu hướng và điều kiện mà không có ai có thể chống lại. Vì vậy, nhà vua nên tận dụng sức mạnh này, tức là con người vì lòng ích kỷ, vì sẽ tính toán lợi ích, cho nên chắc chắn sẽ sợ hãi bị trừng phạt và yêu thích tự từng thần. Vì vậy, nhà vua có thể tận dụng hai thủ đoạn này, tức là sự trừng phạt và sự từng thần, để bắt buộc tất cả mỗi người tuân theo pháp luật. Ok, mình tin rằng nội dung ở trên chắc là rất dễ hiểu. Nói đơn giản là nhà vua nên tận dụng lòng ích kỷ của con người để thao túng con người. Tất nhiên, ý tưởng của Hàn Phi không chỉ đơn giản như vậy. Tại vì mỗi người đều có lòng ích kỷ, nhà vua là con người, cho nên cũng chắc chắn có lòng ích kỷ. Thế đó là một nguy hại cho quốc gia hay không? Thưa quý vị, Hàn Phi có đưa ra một đạo lý mà nhiều người không có nghĩ tới. Theo Hàn Phi, mỗi người đều có lòng ích kỷ, và ít hay nhiều đều sẽ xung đột với lợi ích của quốc gia. Nhưng chỉ có lợi ích của nhà vua là hoàn toàn phù hợp với lợi ích của quốc gia. Tại vì nếu quốc gia bị tiêu diệt thì người dân vẫn có thể tồn tại, chỉ là trở thành người dân của quốc gia khác thôi. Ví dụ nước Tần tiêu diệt nước Hàn, người Hàn thì sẽ trở thành người Tần, họ vẫn tồn tại. Nhưng nhà vua thì sẽ không tồn tại nữa. Khi nước Tần tiêu diệt nước Hàn thì nhà vua Hàn không có khả năng trở thành nhà vua Tần, nhiều nhất chỉ sẽ trở thành bình dân thôi, nếu không bị sát hại. Cho nên địa vị của một nhà vua là hoàn toàn dựa vào sự tồn tại của quốc gia. Hay nói là nhà vua có tổng cơ mệnh nhiệm để gìn giữ sự tồn tại của quốc gia. Cho nên đối với một nhà vua, nếu không có nhận thức điều đó thì nhớ là không có nhận thức tới lợi ích chân chính của mình. Trong tư tưởng của Hàn Phi, cái mà gọi là lợi ích công cộng chính là sự tồn tại của quốc gia, và chỉ có lợi ích của nhà vua là hoàn toàn phù hợp với lợi ích công cộng. Tại vì nếu quốc gia bị tiêu diệt rồi thì nhà vua cũng sẽ bị biến mất. Và ngoài lợi ích của quốc gia, lợi ích của tất cả mỗi người đều có khả năng xung đột với lợi ích của quốc gia. Chúng là lợi ích tự nhiên. Thưa quý vị, ý tưởng này thật ra chính là giả định cơ sở và thần thoại quan trọng nhất của chính trị Trung Quốc. Suốt 2.000 năm cũng là vậy. Đến bây giờ cũng là vậy. Lợi ích của quốc gia là trái ngược với lợi ích của tư nhân, và lợi ích quốc gia là hoàn toàn bằng với lợi ích của hoàng đế, hay nói là lợi ích của lãnh đạo tối cao. Tại vì nếu quốc gia không tồn tại thì hoàng đế cũng không tồn tại nữa. Giả định này là văn hóa đặc biệt của Trung Quốc. Trong văn hóa khác là luôn luôn có ý nhà vua nên đoàn kết với các công chức hay các quý tộc để hợp tác quản lý quốc gia. Còn trong văn hóa Trung Quốc thì giả định rằng các công chức và các quý tộc đều có lợi ích cá nhân mình và sẽ xung đột với lợi ích của quốc gia. Cho nên tốt nhất là tập trung quyền lực vào hoàng đế một người, để hoàng đế làm ra quyết định mà phù hợp với lợi ích công cộng. Hàn Phi thậm chí có nêu ra 5 loại người trên bề mặt họ trông như người tốt, nhưng thật ra hành động của họ sẽ nguy hại lợi ích của quốc gia. Họ thật ra là công mộ của quốc gia. Ví dụ những người thường khuyên nhà vua làm theo nhân nhé, nhưng nếu làm theo nhân nhà thì không thể đi chiến tranh nữa. Cho nên những người nói về đạo đức là công mộ của quốc gia. Ví dụ những người thường khuyên nhà vua hợp tác với nước ngoài, nhưng thật ra có khả năng cao là họ có lấy tiền từ nước ngoài, họ cũng là công mộ của quốc gia. Ví dụ những hào kiệt thường nói rằng mình muốn bảo hộ người dân ở nhà quê, nhưng thật ra có khả năng cao là họ sẽ chống cự công chức địa phương chấp hành pháp luật, họ cũng là công mộ của quốc gia. Ví dụ những người thường nói rằng mình không muốn đi chiến tranh, thật ra họ chỉ là muốn tránh nghĩa vụ quân sự, họ cũng là công mộ của quốc gia. Ví dụ những người buôn bán thường nói rằng mình chỉ muốn kiếm tiền thôi, thật ra họ là thao túng giá cả, thao túng thị trường, họ cũng là công mộ của quốc gia. Nói chung, theo Hàn Phi, nhà vua nên tự tin giữ trên lợi ích của quốc gia, không để những người nói đạo đức, những người chủ trương hợp tác với nước ngoài, những người muốn bảo hộ người dân ở nhà quê, những người không muốn chiến tranh, mà những người buôn bán, không để 5 loại người này được phát triển hay trở thành nhiều ở quốc gia. Điều đó cũng là có thể thông cảm, tại vì tư tưởng Pháp gia là chuyên môn dành cho sự thống trị của đế quốc, sự thống trị một lãnh thổ rất lớn. Đối với những quốc gia chỉ có lãnh thổ nho nhỏ, nhà vua có thể quan sát tình huống dân gian, tình huống địa phương một cách dễ dàng, không cần lo lắng bị công chức hay quý tộc địa phương lừa đảo. Và mỗi người có lợi ích của mình, tất nhiên rồi. Mỗi địa phương có lợi ích của mình, tất nhiên rồi. Nhưng tại vì lãnh thổ nhỏ, cho nên mỗi người hay mỗi địa phương dễ hợp tác, dễ thông cảm với nhau và hợp tác với nhau.
Còn đối với đế quốc mà có lãnh thổ rất lớn như Trung Quốc thì hoàng đế rất khó có thể quan sát được tình huống địa phương, rất dễ bị lừa đảo, và sự khác biệt giữa các địa phương rất lớn, rất khó có thể hợp tác với nhau. Cho nên tốt nhất là mỗi người và mỗi địa phương đều nghe theo quyết định và điều hành của hoàng đế một người, đó là hiệu quả hơn. Ok, tại vì lãnh thổ quá lớn, thế hoàng đế nên làm như thế nào để tránh bị lừa đảo, để thống nhất quản lý người dân? Đó chính là ý tưởng tinh vi của hành vi vô vi. Mình tin rằng bạn đã coi video mình về Tào Te Kinh rồi. Tức là vô vi ý là không lập. Trong tơ tầng Tào gia, vô ý là không có quan hệ tương đối. Vô ý là trạng thái chỉ quan sát nhìn thấy toàn cảnh. Pháp gia hấp thu ý tưởng này, và trong tơ tầng của hành vi, quân chủ nên loại trừ quan hệ tương đối của mình càng nhiều càng tốt. Quan hệ tương đối ý là có A thì chắc chắn có không A, cho nên tất cả mọi thứ đều là tương đối với nhau. Một người thích một cái gì nào đó thì cũng sẽ không thích cái mà trái ngược với một cái gì nào đấy. Ví dụ một người thích ăn đồ ngọt thì cũng sẽ không thích ăn đồ đắng. Một người có một tính chất nào đó thì cũng sẽ không có cái mà trái ngược với một tính chất nào đấy. Ví dụ một người rất cao thì là một người không lùn. Một người sẽ tự làm vui bởi một cái gì nào đó thì cũng sẽ bị làm bức xúc bởi cái mà trái ngược với một cái gì nào đấy. Ví dụ một người tự người khen thì cảm thấy vui, thì cũng sẽ cảm thấy bức xúc khi bị người ta phê bình. Trong Tào gia, nếu rơi vào quan hệ tương đối thì sẽ không thể nhìn thấy toàn cảnh. Trong Pháp gia, nếu rơi vào quan hệ tương đối thì sẽ không chỉ không thể nhìn thấy toàn cảnh, mà là cũng sẽ có điểm yếu, sẽ có sơ hở. Tại vì người ta có thể quan sát chúng ta và tận dụng tính tình của chúng ta để thao túng chúng ta. Cho nên hành vi có đưa ra một lý thuyết cho rằng quân chủ không chỉ nên luôn luôn làm mình có thể quan sát toàn cảnh, cũng sẽ luôn luôn làm mình không bị quan sát được. Đó là tính vô vi của quân chủ. Và nếu có thể làm được điều đó thì sẽ tự nhiên tạo nên sức mạnh, tại vì không có cơ hội để người ta tận dụng và ảnh hưởng, cho nên người ta sẽ tự nhiên sợ hãi và phục tùng. Hành vi có giải thích rằng nhà vua không nên để người ta nhìn thấy mình có mong muốn cái gì. Tại vì nếu người ta nhìn thấy rồi thì người ta có thể cố ý thiết kế một cái gì nào đó để cám dỗ và ảnh hưởng nhà vua. Nhà vua cũng không nên để người ta nhìn thấy ý tưởng của mình. Tại vì nếu người ta nhìn thấy rồi thì người ta có thể cố ý thiết kế một câu nói để đúng ý với nhà vua. Cho nên nếu nhà vua hoàn toàn hành động dựa trên pháp luật, không có sự mong muốn và ý tưởng cá nhân mình, thì người ta sẽ biết rằng mình chỉ có thể hoàn toàn làm theo pháp luật, tại vì không thể ảnh hưởng đến nhà vua hay khiến nhà vua không có làm theo lợi ích chân chính của nhà vua, tức là sự tồn tại của quốc gia. Trong ngôn ngữ của Hàn Vi, thuật lãnh đạo的tóm tắt lại là hư tính, hư của hư không, ý là có thể tiếp thu tất cả thông tin, nhìn thấy toàn cảnh, không bị bất cứ yếu tố nào ảnh hưởng đến sự phán đoán của mình. Tiếng Anh gọi là receptive. Tính của nhân tính, ý là hoàn toàn không có biểu lộ sự mong muốn hay ý tưởng của mình cho người ta nhìn thấy. Vì vậy, mới không cho cơ hội để người ta ảnh hưởng và thao túng. Tiếng Anh gọi là insensible. Mình hy vọng bạn có thể hiểu biết câu giải thích của mình. Nói chung là tinh túy của thuật lãnh đạo của văn hóa Trung Hoa là tránh bị người ta ảnh hưởng. Khi người ta nhận định nhà vua không thể bị ảnh hưởng thì sẽ tự nhiên không dám lừa đảo nhà vua, thì sẽ tự nhiên phục tùng nhà vua. Ý tưởng này là hoàn toàn khác biệt với thuật lãnh đạo của Machiavelli, và mình sẽ giới thiệu nó trong video tuần sau. Thuật lãnh đạo của Trung Hoa là chuyên môn dành cho hoàng đế mà có thống trị nhiều người dân, tại vì không thể quan sát kỹ càng địa phương, cho nên chuyển sang làm mình không bị quan sát được. Vì vậy, trong ý tưởng của Hàn Vi, một nhà vua hoàn hảo hình như là một người có nhân cách phản xã hội, nhưng mà có lòng trách nhiệm cao quý. Tức là một nhà vua hoàn hảo là hoàn toàn làm phán đoán dựa trên pháp luật và thành tích của công chức, không biểu lộ ý muốn của mình, cũng không bị tình cảm của mình ảnh hưởng, phải đặc biệt ức chế tình cảm cá nhân của mình. Hàn Vi có nói rằng nếu có một người có công lao, ngay cả người đó là không cần quý với mình cũng nên cẩn thận. Nếu có làm sai lầm, ngay cả là người mà mình yêu thích hay cần quý cũng nên tử hình. Có thể tử hình người cần quý, cho nên có thể làm những người không cần quý siêng năng làm việc, làm những người cần quý không dám vi phạm pháp luật. Bạn thấy chưa? Nhà vua nên cố ý loại trừ tình cảm cá nhân mình, trở thành một người thiếu tính thông cảm, giống như một người có nhân cách phản xã hội. Nhưng nhà vua làm vậy
là vì muốn bảo hộ quốc gia, đó là một tính tình có lòng trách nhiệm rất cao quý. Tuy nhiên, trên thực tế trong lịch sử Trung Quốc, ít hoàng đế có thể 100% làm được tiêu chuẩn của ý tưởng Hàn Phi. Chỉ có mấy hoàng đế có thể ức chế tình cảm của mình rất nhiều và làm ra nhiều chính sách có lợi ích cho quốc gia. Ví dụ Tần Thủy Hoàng, Hán Vũ Đế và Mao Trạch Đông. Cho nên chúng ta có thể nhìn thấy lịch sử Trung Quốc có một hiện tượng là chính quyền Trung ân bắt buộc người dân và tập trung tài nguyên làm ra việc lớn, mặc kệ sẽ tạo nên bao nhiêu hy sinh. Ví dụ Tần Thủy Hoàng xây dựng Vạn Lý Tường Thành, 1 triệu người bị mệt chết. Hán Vũ Đế lấy thuế và bắt người đi chiến tranh với hung nô, cuối cùng đánh bại hung nô, kết quả là có 50% dân số bị chết mất. Mao Trạch Đông tổng biên toàn quốc xây dựng công nghiệp nặng, ít nhất có 15 triệu người bị đói chết. Mình không có ý nói cái này là đúng hay sai, nhưng mà theo quan sát của mình, hình như người Trung Quốc đã quen với chính sách kiểu vậy rồi. Miễn là không phải mình bị hy sinh, thì vì lợi ích của quốc gia, có bao nhiêu người bị hy sinh đều xứng đáng. Bây giờ Trung Quốc cũng đang bước vào giai đoạn tổng viên.